Tập 2. Anh quên rồi, lúc nhỏ hai đứa mình còn hay tắm chung nữa đó. Lúc đó anh tắm vui vẻ lắm. Bây giờ anh còn ngại ngùng nữa à? Để em cởi giúp anh. Anh yên tâm đi, em sẽ không cởi đồ của mình đâu. Ít nhất là khi có anh ở đây. Này anh ngồi xuống đi. Em muốn nói chuyện với anh. Anh đừng bận nữa, ngồi đi. Anh muốn hỏi gì em trả lời cái đó. Cô có lẽ đã hiểu lầm ý tôi. Tôi chỉ muốn nói chuyện với cô một chút về sự thay đổi của làng mình mấy năm nay, và cả chuyện lúc nhỏ của tôi nữa. Lúc anh còn nhỏ á? Lúc anh còn nhỏ, người trong làng mình đều gọi anh là thiết đản. Ý là nghịch ngợm phá phách. Lúc rảnh rỗi là anh lại trèo cây bắt trứng chim, xuống sông mò tôm cá. Những lúc anh buồn chán á, lại dẫn theo đám bạn trong làng mình qua làng bên đánh nhau với người ta. Em còn nhớ có một năm, anh lấy một quả pháo buộc vào đuôi con chó vàng nhà mình, làm nó sợ đến mức chạy mấy chục vòng trong sân, không dừng lại được. Chẳng có chuyện gì mà anh không dám làm cả. Là tôi sao? Đúng vậy. Sao tôi lại không nhớ gì hết? Anh không chỉ nghịch ngợm ban ngày đâu, mà đến buổi tối á, anh cũng không để mẹ ngủ ngon giấc được. Em nhớ có một năm anh bị ốm. Mẹ sợ buổi tối anh ngủ không yên giấc bị mất hồn, nên đã bảo em ngủ cùng anh, nói là như vậy có thể bảo vệ anh. Nhưng đến khi anh khỏi bệnh thì cứ đến tối là anh lại tè dầm. 6 tuổi rồi mà con còn đái dầm à? Con làm mất mặt quá đi. Lục Khải cố tình thăm dò Hồng Cô, nhưng Hồng Cô nói liền mấy chuyện đều không để Lục Khải nhìn ra sơ hở. Nhưng chính vì không có sơ hở, càng làm cho Lục Khải thêm nghi ngờ trong lòng. Tào Sáng, trưởng khoa Lưu đang bận à? Thế nào? Công việc quản lý nhà ăn làm có vui không? Vui chứ. Chính phủ có thể cho một kẻ đầu hàng như tôi ở lại đây làm việc, đủ thấy tấm lòng của người cộng sản rộng mở biết bao. Thật sự khiến tôi vô cùng cảm kích. Tôi xin nguyện sức khuyển mã. Thế mới phải chứ. Không đúng. Sức khuyển mã gì chứ, anh nói năng kiểu gì vậy? Bây giờ chúng ta là đồng chí cách mạng rồi, không tồn tại vấn đề này đâu. Tất cả đều là phục vụ nhân dân. Nhưng anh có thể nghĩ như vậy, chứng tỏ anh vẫn còn có lương tâm. Đừng bao giờ quên, nếu không phải cục trưởng Châu giữ anh lại thì bây giờ anh đã ra đường hút cháo gió rồi. Lân Vân ạ. Được rồi, cứ làm việc cho tốt đi. Lân Vân ạ. Chất lượng cơm nước nhất định phải nâng cao đấy. Lân Vân ạ. Tôi đi trước đây. Được, anh cứ bận việc của anh đi. Nửa đêm nay gặp ở ngoại thành. Trưởng khoa, đi đâu đấy? Không phải tôi đi mà là anh phải đi. Tôi đi đâu? Đi đón người. Cục trưởng Châu bảo anh ra nhà ga đón một nữ cán bộ được phân công đến. Bảo một trưởng khoa như tôi đi đón người à? Đây là lệnh của cục trưởng Chu. Lệnh của giám đốc sở cũng vô dụng thôi. Tôi còn có việc của tôi. Trưởng khoa thiết đản. Cậu la hét cái gì đấy? Ai cho cậu đến đây? Cậu đến đây làm gì? Mẹ thấy buổi sáng con đi sớm không ăn gì, mẹ hấp cho con ít bánh đây. Đây chẳng phải toàn món con thích ăn sao? Con biết không, nó thích ăn món này lắm. Năm nó 8 tuổi nhà mẹ bị nạn đói. Kết quả là nó chạy vào ruộng nhà người ta, trộm ăn nửa củ khoai lang. Sau đó bị bà nội con đánh cho sưng cả mông lên. Thế mà vẫn không nôn ra. Này các người nhìn cái gì? Việc ai người nấy làm đi. Mẹ chỉ làm chút đồ con thích ăn thôi. Tôi không đói. Tôi không muốn ăn.
Thế con muốn ăn gì con nói với mẹ, mẹ về nhà làm cho con. Chỉ cần nhìn thấy bà là tôi đã không có khẩu vị rồi. Tôi không ăn nổi bất cứ thứ gì, hiểu chưa? Ý gì chứ? Mẹ có bao giờ lên thành phố đâu. Khó khăn lắm mẹ mới đến được đây. Con đưa mẹ đi dạo một vòng đi. Mẹ muốn xem lãnh đạo của con. Chúng ta đi gặp họ đi. Với lại, mẹ cũng đâu phải tiểu thư nhà địa chủ. Đúng không nào? Con nói xem mẹ đâu thể cứ ở nhà mãi được. Đúng. Đúng cái gì mà đúng? Cục trưởng bảo tôi đi làm gì? Đón một nữ cán bộ được điều đến. Tên người, số hiệu chuyến tàu, cách thức liên lạc. Tên Chu Vũ Hàn, chuyến tàu 258. Đối phương sẽ cầm một cuốn nhân gian tướng Nguyệt Thiên. Nói xong chưa? Nói xong rồi. Vậy anh còn đứng đây làm gì? Vậy tôi đi đây trưởng khoa. Em đi nhé chị dâu. Đi. Ai là chị dâu của cậu? Đi thôi. Đi đâu vậy? Không phải là đi đón người sao? Đón ai? Anh ta nói rồi còn gì. Cầm theo khúc nhạc tháng 4. Làm gì có tháng 4 nào nữa, đã lập đông rồi. Xuống đi. Xuống đi. Vậy đi đường cẩn thận. Cẩn thận nhé. Chạy hơi chậm rồi. Tin vào bản thân đi, cố lên. Đứng im, đừng qua đây. Đừng qua đây. Xem ra cậu lại có thêm một tội danh nữa rồi. Nếu tôi là cậu thì sẽ bỏ con dao trong tay xuống để được khoan hồng. Bớt dở cái trò đó ra. Lũ công an chúng cậu không có một đứa nào giữ lời. Tôi nói cho cậu biết, ông đây không tin cái trò của cậu đâu. Cậu cũng có khí phách quá nhỉ. Tôi khuyên cậu một câu, đừng biến một vụ án nhỏ thành án mạng. Vì một cái vali mà đánh cược cả tính mạng của mình thì không đáng. Cô nương đừng sợ, có tôi ở đây rồi. Này anh bạn, anh nhìn vào điểm nào mà thấy tôi căng thẳng vậy? Cầm lấy khúc nhạc tháng 4. Cô đọc rồi à? Lâm Huy Nhân thì tôi biết sơ sơ. Lâm Huy Nhân là một kiến trúc sư, cũng là một nhà văn và nhà thơ nổi tiếng, được mệnh danh là một trong những tài nữ của Trung Quốc. Nhưng cậu có biết trường cũ của bà ấy không? Trường mỹ thuật thuộc Đại học Pennsylvania của Mỹ. Vậy sau khi đất nước thành lập thì sao? Sau khi đất nước thành lập, bà ấy đã làm một việc lớn gì? Tham gia thiết kế quốc huy cho nước Trung Hoa mới. Tôi nói không sai chứ? Anh ta có hỏi cậu đâu. Cậu là đồng chí Chu Vũ Hàn. Tào Sáng đâu? Bảo hắn ra đây. Bảo hắn ra đây mà xem. Ban đầu thì chẳng có chút thịt cá nào, giờ thì hay rồi. Cái thứ loãng toẹt này còn không bằng nước cho lợn ăn. Đúng vậy đó, nhìn là biết ngay. Tào Sáng, lại đây cậu, qua đây. Lại đây. Nếu cậu có bản lĩnh thì đừng lấy cái thứ cho lợn ăn này ra lừa bọn tôi. Không muốn làm thì mau cuốn gói xéo đi, không ai cản cậu đâu. Tào Sáng, cơm nước của chúng ta đúng là khó ăn thật. Chẳng trách Đại Lưu và mọi người nổi cáu với cậu. Không phải, cậu còn cứ trách người ta. Lúc nãy nó đi đâu vậy? Sao bây giờ mới về? Còn làm gì nữa, chắc là lêu lỏng. Tôi thấy đầu óc của nó vốn dĩ chẳng đặt ở đây, mà mới biết cả ngày nó bận cái quái gì. Toàn là thói xấu gì không biết. Anh, nhặt cái này lên cho tôi. Nhặt lên. Sao nào có ý kiến cũng không được nói à? Tôi có nói không cho anh nêu ý kiến à? Anh nêu ý kiến kiểu đó đấy à? Chưa kể anh không hề tôn trọng cậu ấy chút nào. Anh làm vậy là lãng phí, có biết không? Anh có tin tôi nhốt anh vào phòng biệt giam không? Trưởng phòng Lục, anh vội cái gì chứ? Cấp trên rót cho chúng ta bao nhiêu tiền ăn, hắn ta lại khiến cơm nước nhà ăn tệ đến thế này, bảo chúng tôi làm sao mà tôn trọng hắn được. Nói thật nhé, người biết nấu ăn không thiếu,
Làm được thì làm cho tốt, không làm được thì cút đi. Chức của ông ta là do cục trưởng giao cho. Cậu có ý kiến thì tìm lãnh đạo cấp tỉnh mà nói. Cái chức cục trưởng này cậu làm đi. Các đồng chí, mọi người nói đúng. Là do tôi làm việc chưa tốt, để mọi người phải chịu thiệt thòi rồi. Từ nay về sau tôi nhất định sẽ sửa đổi. Được rồi, hai chúng ta ra ngoài nói chuyện. Ăn đi, mọi người ăn cơm đi. Nghĩ lại Tào Sáng tôi đây, cũng là một thằng đàn ông đích thực đấy chứ. Năm đó dựa vào tài nghệ của mình, dù đi đến đâu, người khác cũng phải nể tôi vài phần. Còn bây giờ thì sao? Mấy cái đứa trong cục mình, lũ cảnh sát non choẹt còn hôi sữa. Đối với tôi chúng nó muốn mắng thì mắng, muốn chửi thì chửi. Đâu đến mức đó. Không được đâu nhị đệ. Trong môi trường như hiện nay, đặc biệt là loại nhân viên được giữ lại như tôi, có bất mãn cũng phải nhẫn nhịn. Điều quan trọng nhất của con người là gì? Là khả năng thích ứng với môi trường sống. Thích ứng được rồi thì cậu có thể bỏ qua rất nhiều chuyện không vui, sống những ngày tháng thật ý nghĩa. Còn nếu không thích ứng được thì cho dù hạnh phúc và sung sướng ở ngay trước mắt, cậu cũng không nắm bắt được đâu. Cậu còn nhớ đây là lời của ai không? Thôi Thánh Văn, nói cho cùng, trong mấy anh em mình vẫn là chú ba lợi hại nhất. Đừng thấy nó ít tuổi nhé. Nói về chuyện đối nhân xử thế, anh em mình đều không bằng cậu ấy. Nếu lão Tam còn sống, chắc chắn sẽ khá hơn anh em mình nhiều. Đại ca, nói thẳng nhé, thôi bỏ đi. Ở đây chỉ có anh em mình. Có chuyện gì thì cứ nói thẳng ra, đừng giữ trong lòng. Vậy em nói ra, anh không được giận nhé. Nói đi. Đến giờ anh em mình vẫn chưa nói chuyện rõ ràng với nhau. Năm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Em thật sự không biết. Vậy tại sao em lại xuất hiện ở hiện trường nơi Thánh Văn xảy ra chuyện chứ? Em biết có người muốn giết cậu ấy. Điện báo quân sự, trưởng phòng hành động, trạm Xuân Thành, cục bảo mật. Thôi Thánh Văn quyết tâm theo cộng sản và định giao nộp bản đồ bố phòng quân sự của chúng ta cùng tài liệu tuyệt mật cho quân cộng sản. Qua điều tra là sự thật. Nay đặt lệnh xử tử hắn ngay lập tức. Giết một người để răn trăm người, để làm gương cho kẻ khác. Anh đã gửi điện báo công khai cho cậu. Điện báo ư? Em không nhận được. Lúc đó em đang trên đường đến tiếp ứng cho Thánh Văn, nhưng không ngờ giữa đường lại gặp một toán những kẻ vũ trang không rõ thân phận tập kích. Khi em phá được vòng vây đuổi kịp cậu ấy thì xe của cậu ấy đã phát nổ. Thánh Văn, bom không phải do cậu đặt à? Tôi trả lời câu hỏi này của anh lần cuối cùng. Không phải. Anh tin. Em kích động như vậy làm gì? Sau này anh không hỏi nữa được chưa? Nào nào, anh tự phạt một ly được chứ? Tôi tự phạt một ly. Chúng ta đừng nói những chuyện không vui này nữa. Đừng nhúc nhích. Nếu không con độc long nhà ngươi sẽ biến thành một con rắn chết. Người có thể khiến độc long ta không hề hay biết mà tiếp cận sau lưng nhất định là cao thủ. Xin hỏi các hạ là ai? Ta là ai không quan trọng. Quan trọng là ngươi lại một lần nữa khiến cấp trên thất vọng rồi. Đến một tên Thôi Hy Chính cũng không khử được. Nhà máy điện canh phòng nghiêm ngặt. Loại người như ngươi có thêm 10 tên nữa cũng chưa chắc thành công.
Mà Thôi Hy chính là cha của tên phản bội đảng quốc Thôi Thánh Văn, lại còn là nhân vật có tiếng trong giới kinh doanh mà Cộng sản đang ra sức lôi kéo cho nổ chết hắn. Vừa có thể cảnh cáo những kẻ đang ngã về phía Cộng sản, vừa có thể răn đe cái đám từ bỏ tín ngưỡng hồng noi gương Thôi Thánh Văn, phản bội đảng quốc. Nhân tiện khử luôn mấy tên cốt cán công an của Cộng sản. Đây gọi là một mũi tên trúng ba đích, cớ sao lại không làm chứ, trưởng quan anh Minh. Nhưng ngươi thì ngu xuẩn, liên tiếp thất bại thì đáng tội gì? Vậy ngài đến đây vì tôi chưa hoàn thành nhiệm vụ để xử quyết tôi sao? Bây giờ chính là lúc đảng quốc cần dùng người. Cấp trên nghĩ đến sự trung thành trước đây của ngươi, tạm thời tha cho ngươi một mạng, đoái công chuộc tội. Cảm ơn trưởng quan. Xin trưởng quan chỉ thị hành động tiếp theo. Ngươi hãy đi kích hoạt trạm liên lạc ngầm của ngươi trước đi, lúc nào cũng phải chờ lệnh của ta. Lục huynh, xin dừng bước. Đây là tiểu thuyết tặng cho anh. Giữa 99 độ của Lâm Huy Nhân, vô công bất thụ lộc. Tôi biết cảm ơn anh thế nào đây? Cảm ơn gì chứ? Hai chúng ta đây là có duyên, đều là người ngưỡng mộ bà ấy. Anh cũng biết điều đấy, không phải là hiểu chuyện. Vậy tôi cảm ơn anh nhé. Tôi còn có nhiệm vụ, xin đi trước một bước. Thật ra nếu anh muốn cảm ơn tôi cũng được. Không phải ý đó. Tôi nghe nói tổ chuyên án của các anh án tình phức tạp, nhân lực lại thiếu thốn trầm trọng phải không? Tôi đang nghĩ tôi vừa mới đến, cấp trên cũng chưa sắp xếp cho tôi công việc gì thực tế cả. Anh xem thế này có được không? Để tôi vào tổ chuyên án của các anh hỗ trợ công việc. Anh đề cao tôi quá rồi. Người vào tổ chuyên án đều là do lãnh đạo cấp tỉnh họp bàn quyết định. Tôi chỉ là một trưởng phòng, tôi thật sự không có quyền này. Anh làm việc phải linh hoạt một chút chứ. Tôi có thể không chiếm suất trong biên chế, anh chỉ cần cho tôi theo các anh phá án là được rồi. Chúng tôi điều tra toàn là chuyện cơ mật. Tôi thật sự không quyết được chuyện này. Thế anh nói cái này không được, cái kia cũng không xong. Vậy anh nói đi, phải làm sao bây giờ? Việc này có quy định, có kỷ luật, đâu phải một mình tôi nói là được, đúng không? Thôi anh cũng đừng nóng vội. Nể tình anh tặng sách cho tôi giúp anh nghĩ cách nhé. Thế này đi, anh mua một quả mướp đắng thái sợi cho chút đường, rồi trộn lên. Này anh có ý gì vậy? Hạ hỏa đấy. Tôi đang nói chuyện nghiêm túc với anh đấy. Tôi cũng đang nói rất nghiêm túc với anh mà. Lục Khải, anh muốn gây sự với tôi phải không? Tôi cần anh bao giờ? Tôi nói cho anh biết. Anh cứ nói đi, tôi Chu Vũ Hàn nhất định sẽ làm nên chuyện, để cho anh xem. Vậy tôi chờ. Sở công an thành phố à? Đồng chí công an, tôi ở hợp tác xã Công Tiêu tỉnh. Vật tư của chúng tôi bị thổ phỉ cướp ở núi Hắc Long rồi. Hơn nữa chúng còn giết rất nhiều người của chúng tôi. Được. Vậy tôi sẽ báo cáo cấp trên ngay. Anh mau xuống dưới đi, nhanh lên. Lục khoa trưởng. Sao thế? Lục khoa trưởng, các anh đi đâu vậy? Núi Hắc Long, có thể cho tôi đi cùng không? Mang cô theo làm gì? Chúng tôi đi làm nhiệm vụ. Không phải, chỉ là tôi lâu lắm rồi không đi xa. Tôi muốn ra ngoài giải khuây, chẳng phải vẫn còn một chỗ trống sao? Nhưng cô đi giải khuây thì nhà ăn ai lo? Cô đừng đi, chính vì chuyện bếp núc nên tôi mới muốn đi đấy. Nghe nói khu vực đó nấm hương, mộc nhĩ các loại rất ngon. Tôi muốn thu mua một ít để cải thiện bữa ăn cho mọi người. Rốt cuộc là cô đi giải khuây hay là đi hái nấm? Hái nấm. Lên đi. Anh đừng động đậy, tôi đang đạp phanh mà. Bác ơi, làm phiền bác, có thể cho tôi biết tình hình cụ thể không ạ? Số lần nhìn thấy cũng không nhiều lắm, với lại khoảng cách cũng quá xa, nhìn không rõ lắm. Vậy ông có thể kể cho tôi nghe một chút, họ có đặc điểm gì khác biệt không?
Tóc của hắn ta dài lắm, râu cũng dài, nói chuyện ồm ồm, nghe ghê rợn lắm. Vậy hắn có nói giọng vùng nào không? Nghe không ra. Tôi nghe ra. Tóm lại không phải người ở đây. Tại sao lại nói vậy? Người dân ở đây bọn tôi hay nói chỗ này chỗ nọ, nhưng bọn họ lại nói là nơi này nơi kia. Nghe là biết không phải dân ở đây rồi. Cảm ơn hai vị. Đây là tại hiện trường vụ án ở núi Hắc Long. 2 đầu đạn và 1 dấu giày chúng tôi thu được. Qua kiểm tra đường đạn và đối chiếu dấu giày, chúng tôi đã rút ra 2 kết luận. Thứ nhất, viên đạn được bắn ra từ súng Tiểu Liên Thompson do Mỹ sản xuất. Thứ hai, dấu giày là của giày lính thủy đánh bộ Mỹ để lại. Mà loại giày này là loại mà quân đội quốc dân đảng năm đó trang bị cho các phân đội tác chiến đặc biệt. Các đơn vị thông thường khác hoàn toàn không có loại trang bị này. Báo cáo hết. Nói như vậy, tức là kết luận của các anh không phải do thổ phỉ làm, mà kẻ chủ mưu thực sự là tàn quân của quốc dân đảng. Từ kết quả phân tích lần này mà nói, thì có lẽ là như vậy. Chuyện này thú vị rồi đây. Trong vùng núi sâu của Hắc Long Sơn này lại ẩn giấu một đội đặc nhiệm hành động nhanh nhạy được huấn luyện bài bản. Tôi có việc để làm rồi. Lão Lưu tọa độ. 19 gạch ngang 57,8 em phát hiện tín hiệu đáng ngờ. Chính là ở đây. Cuối cùng cũng tìm thấy nó rồi. Báo cáo ngay lập tức. Rõ. Tín hiệu mạnh lên rồi. Hay là máy móc có vấn đề? Ý gì đây? Cậu qua đây mà xem. Đây không phải ký túc xá của chúng ta sao? Phải đó. Tín hiệu đáng ngờ như vậy sao lại có thể xuất hiện ở ký túc xá của chúng ta được chứ? Lập tức báo cáo cho cục. Rõ. Ai đấy? Cục trưởng tôi là Trương Minh ở phòng điện tín. Trưởng phòng Trương có việc gì không? Cục trưởng vừa rồi, vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng, xe dò sóng đã phát hiện ở khu vực ký túc xá của cục ta một tín hiệu điện báo đáng ngờ. Xin ngài chỉ thị, chúng tôi có nên xác định thêm vị trí cụ thể của đài phát thanh để tiến hành vây bắt không? Phải. Các anh hãy lập tức xác định vị trí cụ thể, tôi sẽ đến ngay. Rõ. Cục trưởng Chu, sau khi rà soát, tín hiệu đã biến mất ở khu vực này. Tất cả các địa điểm đáng ngờ đều đã được giám sát rồi. Chúng ta có cần hành động ngay bây giờ không? Giám đốc, sao ngài lại đến đây? Lão Chu à, bảo người của anh về đi. Chuyện ở đây cứ để tôi xử lý. Chấp hành mệnh lệnh đi. Rõ. Lưu Ninh dẹp đi. Rõ. Thu Quân. Tôi nói này giám đốc, lần sau ngài có thể đừng làm cái trò hành động bất ngờ thế này được không? Báo cho tôi một tiếng chứ, tôi cũng đang phối hợp với anh đây. Có phải là có âm mưu gì không? Tôi có âm mưu đấy. Chính vì có âm mưu nên mới phải cẩn thận. Không thể loan báo cho mọi người được.
Cái bụng này đang đánh trống rồi. Dễ thôi. Đến chỗ tôi làm vài món nhắm uống một chén. Lên xe tôi đi. Đi. Vụ ám sát hội trưởng thôi vẫn chưa có manh mối. Vụ án hợp tác xã Cung Tiêu lại dẫn ra tàn dư của Quốc dân đảng. Những vụ án này có vẻ đều nhắm vào hành động Kinh Trập, từng bước ép sát, nhưng lại không tìm ra điểm liên quan, cũng không giống một kế hoạch chu toàn. Kẻ địch thì đánh đông dẹp tây, mà chúng ta thì luôn ở phía sau kẻ địch, bị xoay như chong chóng, vẫn không rút ra được kết luận nào. Vụ án này sao lại không có quy luật gì thế này? Bực mình thật. Ngồi xuống. Tôi nói này Lục Khải, sao cậu lại tái phạm tật cũ rồi? Cái tính nóng nảy bột chộp này của cậu không thể sửa đi một chút được à? Tôi biết vụ án này rắc rối phức tạp, các đồng chí nhất thời rơi vào bế tắc. Điều này có thể hiểu được. Nhưng cậu thì khác. Cậu là trinh sát viên lão luyện rồi. Cậu phải có tố chất của một trinh sát viên lão luyện. Kẻ địch tại sao lại cố tình tung hỏa mù? Hắn chính là muốn đạt được mục đích làm rối loạn hàng ngũ của chúng ta. Cậu không thể để chúng được toại nguyện, như con ruồi không đầu bay loạn khắp nơi. Phải biết rằng sự thật thường được che giấu trong các chi tiết. Tôi không tin là kẻ địch gây án mà không để lại dấu vết. Càng là lúc như thế này, càng cần cậu phải bình tĩnh và tỉ mỉ, dùng hết tâm sức để phá án. Cục trưởng, tôi chỉ là ca thán vài câu thôi. Ngài phê bình rất đúng, tôi sẽ đến hiện trường khảo sát lại ngay. Tôi không tin là không tìm ra được manh mối nào. Cục trưởng, đây là cái gì? Đây là hồ sơ của Lục Khải, Công an Đại Lục. Anh ta hiện đang giữ chức Phó Tổ trưởng Tổ chuyên án điều tra hành động Kinh Trập. Kẻ này thông minh hơn người, tinh ranh có năng lực, cũng là một tín đồ trung thành của chủ nghĩa cộng sản. Hắn ta từng dùng tên giả để trà trộn vào quân thống, nằm vùng suốt 5 năm trời. Chính hắn đã sách phản thôi thánh văn đầu quân cho cộng sản. Kẻ này không trừ, rất có thể sẽ là trở ngại cho hành động Kinh Trập. Báo cho nhị thúc, trừ khử tên Lục Khải này. Có thể không từ thủ đoạn, không kể chi phí, không kể cách thức, đảm bảo hành động Kinh Trập không có sai sót nào. Rõ. Thanh toán. Tới đây. Thưa ông, tổng cộng là 176 đồng. Ông là khách quen nên lấy 170 là được ạ. Xin chờ một lát. Thưa ông, đây là tiền thối lại cho ông đếm lại đi ạ. Em họ Tào Sáng, những ngày tháng ăn nhờ ở đậu, vạn phần bất đắc dĩ, chắc không dễ chịu gì. Chúng tôi vẫn luôn quan tâm đến hoàn cảnh của cậu. Kinh phí hoạt động mà cậu cần đã có manh mối rồi. Gặp mặt ở công viên Giải Phóng. Cậu đến rồi. Cậu chính là kẻ bịt mặt cố tình tỏ ra bí ẩn đó. Là tôi thì sao nào?
Bịt mặt hay lộ mặt đều do điều kiện quyết định. Biết tôi đây gọi là gì không? Sấm xuân vang dội dục mầm xanh, trăm hoa hé nụ tỏ tài năng. Khi cần lộ diện, tôi nhất định sẽ lộ diện. Ngồi đi. Cậu nói về tình hình ở núi Hắc Long đi. Hôm kia tôi đã đến núi Hắc Long. Theo như tôi quan sát, về mặt kỹ thuật mà nói, việc đo đạc không có vấn đề gì. Nhưng trị an ở khu đó rất không tốt, rất có thể sẽ ảnh hưởng đến tiến độ đo đạc thông thường. Vấn đề trị an cậu không cần lo. Tôi sẽ ngầm phái người bảo vệ cậu. Việc cậu bắt buộc phải làm là mang theo máy đo đạc của cậu đến đó, nhanh chóng đo đạc bản đồ địa hình của núi Hắc Long. Khó lắm. Khu đó quá lớn, không thể hoàn thành trong thời gian ngắn được. Tào Sáng, tôi nhắc cho cậu nhớ, cậu giả vờ cũng vô dụng thôi. Vì ai cũng biết, năm đó cậu là cao thủ đo đạc của quân thống. Tấm bản đồ phòng thủ Trường Xuân do cậu vẽ đã từng được Tổng tư lệnh Bộ Chỉ huy Tiểu trừ thổ phỉ Đông Bắc Vệ Lập Hoàng khen thưởng. Cho nên cậu không cần phải giả vờ nữa. Vậy dụng cụ đo đạc thì sao? Mua cả một bộ dụng cụ đo đạc sẽ tốn không ít tiền đâu. Có đủ dùng không? Thời buổi khó khăn mà. Tào Sáng, anh xem anh đường đường là đàn ông, có chút chuyện cỏn con đã ủ rũ thế kia. Chẳng phải còn có em sao? Đi thôi, em đi dạo với anh ở chỗ khác. Chuyện này không hay cho lắm thì phải. Có gì mà không hay chứ. Đi thôi. Kia không phải là Trương Thiến Thiến sao? Muộn thế này rồi cô ta đến đây làm gì? Chuyện không phải của mình thì đừng lo vớ vẩn. Được. Chắc tôi nên về rồi. Tôi đã cho cậu về chưa? Không phải. Ai chúng ta ở nơi thế này? Lỡ như bị người khác nhìn thấy, bất kể là đối với sự nghiệp hay chuyện cá nhân của chúng ta, đều không hay cho lắm. Cô thấy sao? Cô nói đúng. Nhưng mà cô đúng là người rất nhạt nhẽo. Những người khác đâu? Đang khảo sát ở gần đây. Đây là vỏ đạn được tìm thấy bên cạnh người chết. Là đạn súng cỡ nòng .45, là của súng lục côn M1911. Báo cáo, đây là nhân chứng tìm thấy tại hiện trường vụ án. Chào ông, lúc xảy ra vụ án ông đang ở hiện trường, phải? Lúc đó tôi đang câu cá ở gần đây. Tôi không để ý cô gái đó đến như thế nào. Chỉ thấy một người đàn ông mặc quần áo giống như các anh đi qua từ phía sau lưng tôi. Một lát sau, tôi loáng thoáng nghe thấy tiếng một người đàn ông và một người phụ nữ cãi nhau. Sau đó chưa đến 2 phút thì tiếng súng vang lên. Lúc đó tôi sợ chết khiếp. Tôi lại không dám đến gần đây, nên đã đi báo án. Vậy ngoài những chuyện này, ông có nhìn thấy điều gì khác không? Không có gì nữa. Vậy được rồi, cảm ơn ông. Nếu có việc gì cần, chúng tôi sẽ liên lạc lại với ông. Được. Đưa ông cụ về. Rõ.
Cậu lập tức dẫn người đi rà soát những người có quan hệ thân thiết với nạn nhân, đừng bỏ qua bất kỳ điểm nghi vấn nào. Rõ, khoa trưởng Lưu. Chẳng phải Trương Thiến Thiến vẫn luôn theo đuổi Lục khoa trưởng của chúng ta ư? Vậy Lục khoa trưởng có điều tra nữa không? Vương Kỳ Anh nói vậy có ý gì? Thời gian gây án chưa đến 1 tiếng. Lục Khải 1 tiếng trước anh đã đi đâu? Văn phòng cục trưởng. Tôi không hiểu. Câu anh vừa hỏi tôi là có ý gì? Không có ý gì cả. Tôi chỉ tiện miệng hỏi thôi. Anh đừng để tâm quá. Làm nghề này của chúng ta không phải đều như vậy sao? Ung khí giết chết Trương Thiến Thiến là súng lục côn E1911, lùng loại đạn cỡ nòng 45. Chúng tôi đã làm theo chỉ thị của cục trưởng, nhưng kết quả cuối cùng thì có đánh chết tôi cũng không tin. Khẩu súng mà hung thủ đã dùng lại chính là súng của Lục Khải. Anh dám chắc chứ? Sao các anh lại nghĩ đến chuyện đi kiểm tra súng của cậu ấy? Chủ yếu là vì giữa Lục Khải và Trương Thiến Thiến có mối quan hệ tương đối thân thiết, nên theo quy trình phá án, chúng tôi đã điều tra cậu ấy. Chuyện này khó tin quá. Chính vì tôi cũng không tin, nên tôi mới mang súng của cậu ấy cùng với vỏ đạn để lại ở hiện trường, và cả đầu đạn lấy ra từ cơ thể Trương Thiến Thiến, mang đến sở tỉnh để chuyên gia kiểm tra lại. Nhưng kết quả kiểm tra lại một lần nữa chứng thực hung khí chính là súng của Lục Khải. Các anh chắc chắn đã nhầm lẫn rồi. Kiểm tra lại đi kiểm tra lại lần nữa. Cục trưởng tôi biết Lục Khải là cấp dưới mà ông tâm đắc nhất, nên ông mới không muốn thừa nhận kết quả giám định khoa học. Ông không muốn chấp nhận sự thật rành rành này. Mắt thấy chưa chắc đã là thật, tai nghe chưa chắc đã là giả. Nhân võ cuộc đấu tranh với kẻ địch bây giờ phức tạp lắm. Chúng ta làm việc phải chừa cho mình một đường lui. Ai dám chắc đây không phải là kế phản gián của phần tử đặc vụ địch gây ra? Được vậy ngài có biết tối qua từ 8 đến 9 giờ anh ta ở đâu không? Anh ta đương nhiên là ở nhà mình rồi. Thế thì đúng rồi. Vậy ngài chính là nhân chứng của vụ án này. Có ý gì? Tối hôm qua tại hiện trường vụ án, anh ta đã đích thân nói với tôi, từ 8 đến 9 giờ anh ta ở văn phòng của ngài. Cái gì? Cậu nói lại lần nữa xem. Tối hôm qua tại hiện trường vụ án, anh ta đã đích thân nói với tôi, từ 8 đến 9 giờ anh ta ở văn phòng của ngài. Cục trưởng Châu, hôm qua Lục Khải thật sự đã nói như vậy. Rất nhiều cảnh sát có mặt tại hiện trường đã nghe thấy, họ có thể làm chứng. Lưu Ninh, bắt giữ Lục Khải. Còn không mau đi. Rõ. Tôi đang có chút việc, lát nữa tôi gọi lại cho anh. Này, có chuyện gì vậy? Kể từ khi tôi tham gia cách mạng, đây là lần đầu tiên bị người của mình chĩa súng vào. Có chuyện gì vậy? Lục Khải, anh bị tình nghi bắn chết Trương Thiến Thiến,
Bây giờ chính thức bắt giữ anh. Bắt tôi á? Xem bộ dạng này cũng không giống đang đùa. Anh cũng không dám đùa với tôi kiểu này. Đi đi đi. Anh biết đấy, nếu không có lệnh của cấp trên, tôi chắc chắn sẽ không làm như vậy. Cho nên tôi khuyên anh hôm nay nên ngoan ngoãn một chút. Đừng giở trò gì khác đấy. Tôi không hiểu. Trò khác mà anh nói là có ý gì? Lục Khải, tôi còn không hiểu anh sao? Thân thủ tốt như vậy mà lại chịu bó tay chịu trói à? Nhưng tôi nói cho anh biết, hôm nay tôi có dẫn theo người đến. Nếu anh dám manh động, e là anh sẽ phải chịu thiệt đó. Anh nói kiểu đó thì tôi không thích nghe đâu. Ai chịu thiệt còn chưa chắc đâu. Lục Khải, anh làm gì vậy? Tránh ra. Lục Khải, anh làm vậy là chống lệnh bắt giữ, tính chất sự việc sẽ khác đi đấy. Vừa nãy không phải anh ngông lắm sao? Tất cả ra ngoài cho tôi. Tôi sẽ nói chuyện đàng hoàng với anh. Anh bỏ súng xuống. Lục Khải bỏ súng xuống. Anh đến đây làm gì? Ra ngoài đi. Anh là một công an lão luyện rồi. Anh phải biết mức độ nghiêm trọng của việc này. Hành động này của anh chính là chống lệnh bắt giữ. Chống lệnh bắt giữ sẽ càng làm tăng thêm nghi ngờ đối với anh. Đến lúc đó anh ngay cả cơ hội biện minh cũng không có đâu. Anh hiểu không? Nào đưa súng cho tôi.